Còn chúng ta không học Phật thì thôi, nguy hiểm vô cùng. Các vị thấy, có những người chúng ta mà gọi là sử dụng mà khai thác gọi là cái mật gấu á. Đọc lại những cái tài liệu này, các vị thấy tại sao con gấu nó phải điên. Các vị biết người ta khai thác mật gấu mà khi mà báo viết lại chúng ta đọc, chúng ta không thể tưởng tượng nổi. Người ta lấy mật gấu sống, các vị biết không? Cây kim mà để đâm vào tới mật của con gấu là dài một gang tay thôi. Mà người ta nhốt ở trong lòng như vậy. Rồi cứ mỗi nửa tháng là người ta khai thác mật một lần. Mà người ta khai thác là người ta đút ngay vào cái lỗ mà người ta đã từng đâm vào cái mật á. Nó chưa được liền, nó đôi khi nó bị lở lét và nó rất là đau. Mà mỗi một lần nửa tháng là tái diễn lại cái đó. Người ta lấy kim, ta ghim thẳng vào để ta rút mật. Cho nên những cái sự mà đau đớn quằn quại mà không làm gì được, giết nó điên, nó cắn lòng. Có những khi mà nó vuốt được một cái, nó có thể giết người một cách là không gớm. Các vị biết như vậy mà người ta dường như nuôi cả đời con gấu 10 năm, mười mấy năm gì đó, mà cứ nửa tháng là người ta sẽ đâm một cái kim vào thẳng vào mật để người ta lấy rút như vậy. Nhiều cái nhà nhân đạo, nhà bảo vệ cái quyền sống của động vật ở trên thế giới lên án cái này, nhưng mà len lỏi đâu đó người ta vẫn sử dụng cái này. Và người ta nói là những quốc gia sử dụng nhiều nhất là Trung Quốc, và bên cạnh đó là Việt Nam. Đó là cái cách mà để chúng ta là khai thác cho nhu cầu của chúng ta về cái gì đó. Chúng ta lại làm những điều như thế. Vậy thì bên cạnh đó có những người ăn do cái nhu cầu ăn uống của chúng ta, như là ăn ốc khỉ rồi chẳng hạn. Những cái ăn rất là đáng sợ, mà chúng ta lại là tìm ăn những cái đó như thế. Tại vì sao vậy? Con người chúng ta không học Phật và không có tâm từ, và nói chung là không cần quan tâm á, thì chúng ta cảm thấy rằng cái việc đó của con chó, con mèo, của con vật, chứ đâu phải của ta. Bởi vì nó với chúng ta không có liên hệ về thần kinh. Chứ bây giờ bản thân chúng ta, lỡ chúng ta bị đứt một cái, chúng ta cảm giác thế nào? Hoặc là chúng ta có đủ cái can đảm chúng ta lấy lưỡi lam chúng ta gạch cái tay chúng ta chưa? Chúng ta không đủ can đảm chúng ta lấy cái lưỡi lam để chúng ta gạch cái tay chúng ta. Nhưng mà chúng ta lại có thể đủ cái kiên nhẫn để chúng ta sử dụng điều đó với các loài súc vật. Vì chúng ta nghĩ rằng con vật mà. Và người ta in trí trong đầu một từ là vật dưỡng nhân. Cho nên đương nhiên mày phải chết, mày phải lo cho tao ăn, mày thế. Và nghĩ cái việc trước mày cũng chết, sau mày cũng chết, thì thôi chết cách nào cũng là cái chết. Thì cái chuyện tao làm sao kệ tao. Tức là chúng ta cứ cho mình cái quyền. Cho nên tôi mới nói với các vị hồi nãy là chúng ta cho chúng ta cái quyền quá lớn. Chúng ta cho cái quyền, chúng ta được quyền như thế, mà chúng ta không bao giờ nghĩ đến mọi loài chúng sinh trên cuộc đời này đều ham sống sợ chết. Và cái đau nó không phải xuất phát là con người hay là con thú, mà cái đau là do có cái gì? Do thần kinh cảm giác mà dẫn đến khổ đau. Asiatic black bears are strong, majestic creatures, but so gentle in spirit. They're playful and humorous, and solitary in nature. Found in mountainous regions such as China, Vietnam, and Laos, they're also known as moon bears because of this large lemony crescent-shaped moon on their chests. Sadly, these beautiful creatures are highly endangered and suffer a dire fate at the hands of humans. Across Asia, an estimated 14,000 moon bears are being held in captivity on farms and milked for their bile because it's believed to be a health tonic in the practice of traditional Asian medicine. Kept in cages like this, they're starved and dehydrated. They're drugged, restrained, and have their abdomens jabbed with unsterilised 4-inch needles until their gallbladders are punctured to release their bile. Others are milked through open, infected abdominal wounds or rusty catheters. And they're pumped full of antibiotics and other drugs just to keep them alive. Most of them develop massive infections, multiple diseases, and malignant tumours that ultimately kill them. They're often suffering from wounds to their snouts. Their teeth are worn away or are shattered from biting at the cage bars, and their feet are cracked and rotting, having never felt the earth beneath them.
Many have paws or even whole limbs missing from having been trapped in the wild, using heavy, spring-loaded steel traps that crush and shatter their bones. Cho nên trong nội dung của bài giảng này, cần nhân đạo hơn với loài cầm thú. Đây là một lời chia sẻ và giống như là một lời cầu xin. Phải nói là một lời cầu xin mang tính cách có thể cá nhân tôi, nhưng mà tôi cũng nói thay cho biết bao người có nguyện vọng này. The worst part about this appalling trade, this disgusting industry, is that bear bile is completely unnecessary. There are over 54 different herbal alternatives and man-made synthetics which take its place. No one is going to die for the lack of bear bile. The bears we rescue from farms are sick and suffer from a litany of ailments. Over 35% have succumbed to liver tumours, and in some cases they're weighing over 7 kilograms in weight. Our sanctuaries in China and Vietnam give the bears that do make it a chance at living their lives free from fear, pain and suffering. They've lost, and in many cases never had, their natural survival skills, so they can never be reintroduced to the wild. But at least they're able to live out their lives in the safety and security of our enclosures. But we still have a long, long way to go, and Animals Asia will never give up until the very last bear farm is closed and as many bears as possible in China and Vietnam wake up each morning with the sun on their backs and without fear in their hearts.